Nó ham như vậy. Rồi thái lát nhiều lắm, nhóc hết trơn nè, cá dầu con lự gian nè. Bắt mãi giờ 4-5 tiếng đồng hồ mà chưa xong, quá trời nhiều cá. Ok, kìa kìa, coi ông bắt kìa. Đó, đây là cận cảnh bắt cá chì trắng, rất là khó để mà bắt được cá chì trắng nha mấy bạn. Đó, đẻ ngạnh luôn. Cực kỳ gan dạ mới bắt được. Đó. Quá trời cá dầu. Cái nồi qua đây đi, chia cá luôn. Ờ trời. Cái dầu này chia luôn đi. Bớt bớt thì lắm rồi, không có nồi lại lửa nổi cho nó lại ngay đâu. Gom cá qua hết đi. Nồi quá đâu. Nồi không quá đâu, kiếm mượn cái nồi đi. Cái trọng coi có cái phi cái gì á chứ cái nồi sao mà đủ. Trời ơi trời, con cá coi kìa, ướt mặt dơ. Cái lửa hồi không hết đâu. Trời ơi. Trọng luôn hết thì hai rồi vô. Ủa ban cá dầu nhỏ á. Rồi giờ nhỏ chắc nuôi đi. Cá bự người ta bắt gì cố bán đi. Rồi. Cá sao? À, thì ra là hổm ngày trước nhà mình nguyên một cái hầm cá gì luôn mà mình câu không ăn. Kia luôn đi nè. Bự nhỏ gì. Cái cá trắng đi, cá trắng đi. Ôi kìa, em mẫu con rồi. Con con. Chắc lấy vợ mày bỏ đi. Giờ lấy vợ. Bỏ vô đây luôn hả? Đi trắng. Ờ, bỏ vô được. Bỏ vô đi. Rồi. Ê, yên, con cá chê này đem vô phòng kiển được nè. Cá chê gì trắng tươi ngộ lắm nè. Ê, Tấn. Tấn ơi, có hầu kiến không Tấn? Chút xíu này còn chứ này còn. Ôi ôi. Ở dưới đông cà cá cảnh nhóc quá trời. Cá phát lát này quá trời to. Thank you.
cái này phải giờ đi cái vỏ giờ hơi đi đổ thôi vô nồi đi, còn nước lỏng lỏng nhiều nhiều chút đi, đổ đổ vỏ đi, đúng nước cho nhiều nhiều trong cái đấy đi, dạ đủ đi, nhưng bên đây là nhưng bên đây là gì á, bỏ qua đi thẳng cái đi nhìn cái vô bên dưới có đâu cái một hết trơn ha, có đâu trơn ha, má thì chắc nhiều vậy đó đi. Đổ nước vô tại nồi nồi nhiều đi. Ủa cái bầy cá dồ này quá trời thì không muốn nước vô cho người ta chạy. Ở dưới sông mình về dở là đóng nào không có cá dồ chưa hả chú? Ờ, nhầm đóng có nhầm đóng không á. À. Chú ổng cái sáu con hả? Ủa sao đóng này quá trời vậy nè. Cá để cái nóng trà có 1 tấn 2 cá cái nóng ngồi chết chân rồi trời ơi trời. Đang quay. Nè, giật ra. Quay lên đi, nhanh đi, cá nhóc quá. Nè. Dỡ lên nè. Nè, quay đi. Đang quay. Thùng bê cho nước vô miếng. Thấy không? Đó, thấy không? Bỏ cá rồi. Rửa cá nhỏ rồi. Bao nè. Cái gì? Rửa hả trời? Mình đâu có lát đâu, bắt mấy con bự ra. Chạy xuống. Ơ cá chê vàng đẹp quá kìa. Nước nhiều
cái bao đó rồi. Vào cái bao, cái bao. Hôm nay được cái trắng nè. Có cái trắng chơi luôn. Úp nha. Cái đường này á. Cái đường này.